the Sangha will rave virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung tín đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh. Thiên diễn diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh tử ly khổ đạt là tốc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suche Doye Ela Hodi Samyao Samputo Xie. Nam mô Tát Tát Tha Đô Đà Đà Ra A La Ha Đề Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I come to receive and hold within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bai jie wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou zhi, yan jie ru lai chen shu yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa Thượng Tiên Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, sư phụ sang人,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Okay, we need to wait a few minutes because my new software is not ready yet. As you can see at the beautiful blank screen, it's setting up all the files for the first time. Buffers and staging area and all those things. Indexes, that kind of thing. It's not uncommon. Okay, so anyone has any question or like to talk about anything at all, like the hot weather, or we have a plumbing problem today. Actually, it's a blessing in disguise, folks, really, because I'm aware of the fact that there's some kind of mold being inside the office. Bữa nay hên lắm nghe, tại vì cái nước nó chảy ra cho mình thấy là mình có cái vấn đề trong cái office. Tôi biết là có cái mùi mốc. Mùi mốc có nghĩa là có nước nó nhiễu ra, nhất là trong không biết ở chỗ nào. So hopefully this we have water gushing inside our office, which used to be a bathroom. So hopefully they will fix the mold smell I could smell every time, every morning I come in on the weekend. Buổi sáng mà cuối tuần á, tới đây ngửi cái mùi mốc. Tôi ngại lắm, tại cái mùi mốc đó là nó rất là nguy hiểm, rất cho sức khỏe của mình. Very hazardous to our health. That's why I was concerned about it. It was on my list of things to do. Rip up the floor and rip out the walls to look to find out where water is leaking. No two ways about it. Water is leaking. So now it busted out. I hope it's the same thing. Bây giờ tôi biết là cái mùi mốc là tại vì nước nó chảy, nó rỉ ra ở đâu đó. Ngày hôm nay mấy ngày này nó bể ra là chắc cái chỗ đó đó. Tại cái nhà nó cũ. Yeah. Yeah, but that's $250.
Walls are very cheap. You do the plaster walls, it's $50. And then Ước labor is free. He's pretty good with walls. Aren't you, Ước? He's not saying anything. I know he's pretty good with walls. Because I saw him patch that thing on the wall. It's a real good job. So you know he's good. Anyway, besides Texas experience, when he was at the age of 23, he ran the construction project at his what is it called, community? The ranch. The ranch. So we have a lot of experienced people in the audience. Anyway, so he's coming at 2 p.m. After he's done surfing. Today is perfect day for surfing, I suppose. Cái ông thợ nước này là ông đang đi surf ngoài biển á. Thành ngày nóng rất là thuận tiện cho cái việc đó. Tại ông phải chơi xong ông mới tới làm việc. Okay, anyone has any questions about last week or anything they need to bring up? Tuần trước có gì có thắc mắc gì không? Yes. Question is what happened this September. September, we plan to organize a Phổ Trì, Buddha recitation week, probably off-site. That may in a San Bernardino Mountains, where that a man has a house that has 50 rooms. Cái chỗ ông cư sĩ đó, ông cho mình dùng nó có 50 cái phòng, 50 rooms. So we can go there for the entire week. We accommodate a lot of people for 50 rooms. So we bring our food, everything, and what? You have PowerPoint 2010? Yes. What? Oh, you upgraded yours. Yeah. I see. Yeah. No, it's okay. Where were you when I needed you? I needed a Dharma request here. Okay. Good thing I memorized it. At least I thought I did. Okay, so it's a bug, I guess, from with this guy here. Doesn't like it. Okay. Anyway, so in September, so we have a 50 rooms. So I'm looking for people to organize it because it's my invitation only. Cái chỗ này 50 cái phòng, thành mình sẽ mời người ta tới tu một tuần. Okay, so we need to advertise it and thành mình phải quảng cáo để mà xuất tiền, để mình thông báo cho người ta biết. Chẳng như mình có cái đài truyền hình mà mình có thể nhờ người ta biết để ta tới ta đấy. Thành phải cần so we, for example, we have connection with TV station now, Vietnamese TV station, Direct TV, broadcast on Saturdays. And I was assured that all Dharma events will be broadcast by that guy in charge of that program, as long as he's there. So we can make a lot of announcements. So we can make the announcement, and but I'm looking for people who are organizing it because I really don't have time. Thành ra mình có thể thông báo trên TV này nọ, rồi tôi muốn kiếm một cái nhóm người mà tổ chức cái này, chuyên môn là làm thông báo người ta biết, xong rồi lấy danh sách rồi này nọ đó, tổ chức, chứ còn tôi không có thời giờ nữa. Right now I'm really spending a lot of time on preparing sutra lectures. For example, I'm doing the sutra in 42 sections. Okay, I just finished the preface part. Chẳng hạn như bây giờ tôi bận quá đi, tôi đang soạn cái kinh tứ thập nhị chương bằng tiếng Anh. Thành ra tôi mới xong cái phần tựa.
thành ra phải không có thì giờ nữa. And, you know, even I don't even have time to do my to prepare my monthly Dharma talk. So I'm pulling into my queue, all the queues I have on Dharma talks. So that's why I don't have time to organize a Phổ Chi offsite. So we need to have a group of people to do that. Okay. So we don't use the full screen on this. Just use the standard view. Does it show up the top thing? Does it show up or not? It's there. Is it okay though? Yeah. Okay. We look it up. All right. So anyway, thank you. New program. Yeah. So, like a lot of people who are used to organizing these things, and I'm not interested in by reservation only. Thì mình chỉ muốn con người ta phải đi dành chỗ, đặt chỗ mà tới. Chứ còn 50 rooms is not a lot of space. So we can be besides it's the entire week, so I don't think many people can make it. But at least they make reservations so we can plan to accommodate them. Okay, whoever wants to cultivate, however long we can try to accommodate them. Xong rồi tổ chức như vậy. Ai tu được bao nhiêu tới đó mà tu, để dành chỗ mà tới tu. Is that answer your question? Trả lời được chưa? Là còn thắc mắc gì nữa? So in September, around the week of the Labor Day weekend, that Sunday. Good question. Probably from that Sunday, or like a Friday, Saturday, Sunday that week, and because we want to catch the Monday. Whatever the Monday of the week we have off, that's the week we do the thing. Cái tuần mà cái ngày thứ hai được nghỉ đó, cái tuần đó, ngày Labor Day đó, thì mình sẽ có cái Phật thất để người ta biết. So we need to let people know so that they can plan their vacation time. Okay? They should have it. I'm not sure. If need be, we can always get those cards. USB cards. Oh, so you still need a. I thought you have a Verizon account and you plug it into that thing and it data thing. Yeah. I saw Bruce use it, so. Yeah. Anyway. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Okay. Thành cái tuần thứ 9, tháng 9 mình có một cái Phật thất. We're on slide 1115 of Earth Store Sutra, ở cái tấm số 1115. Beginning of the chapter 10, phẩm 10, chương cái phẩm 10 của Kinh Địa Tạng. Talking about comparing the various kinds, the merit and virtues of various types of various acts of giving. Cái chương này nói về cái so sánh công đức của những cái loài bố thí. So Shariputra once offered rice to the Buddha, and then the Buddha then in turn gave it to a dog. And asked Shariputra, whose merit is greater? And Shariputra says, yours, of course. And this is because the comparative merit and virtues of giving is higher based on the mind, not feel blessings. Có một lần Ngài Xá Lợi Phất cúng cơm với Đức Thế Tôn. Đức Thế Tôn lấy cái cơm đó cho con chó nó ăn, thì mới hỏi Ngài Xá Lợi Phất là cái công đức cái công đức nào lớn hơn? Thì Ngài Xá Lợi Phất có nói là cái công đức của Đức Thế Tôn lớn hơn. Cái đó là tại vì vừa trong cái tâm của khi mà làm bố thí, cái tâm đó
nó rộng lượng hơn, thành ra công đức nó lớn hơn. So when you practice giving, your mindset has direct effect on the kind of blessings you generate. Thành ra trong lúc mình bố thí, cái tâm mình nó ảnh hưởng cái hậu quả của cái công đức. Okay, any questions? Yes. I'm getting confused with merit and blessings here. So whose merit is greater? Okay, so whose merit is greater? Whose blessings are greater? Who's greater? Well, merit, blessings is a general term for merit and virtues. Okay, merit virtues has an equivalent in blessings. Okay, so for example, in this case here, he says whose merit is greater. Actually, he's referring to the act, the blessings generated from the act of giving. They're directly correlated, the one-to-one correlation. So that's why I could use interchangeably merit and blessings right here. Okay. Hỏi là cái công với là cái phước nó khác nhau chỗ nào? Thì trong trường hợp này cái công là cái việc làm này, cái hành động của bố thí này là nó tạo cái phước. Thì cái hành động với cái công với là cái phước nó tương đương với nhau, nó tương ưng với nhau, nó không khác gì hết. Thành bởi vì cái chỗ nó gọi là cái công ai lớn hơn. Alright, anything else? So, in other words, you could extrapolate this and say that people who are at high level of wisdom or kung fu, when they practice giving, they generate more blessings than those people with lower levels. Nói cách khác, những cái người mình có thể nói rộng ra, những cái người có công phu cao thì khi họ làm bố thí thì cái đức họ, cái phước đức họ nó lớn hơn, là tại vì cái đức hơi lớn hơn những cái phước đức mà những người mà công phu thấp làm. Okay. In contrast, in the sutra in 42 sections, in section number 11, they describe the the comparative merits of giving to various people, to various beings, from the worst to the best. Worst is the most evil, and the best is the Buddha. And for each level, as you move up the ladder of the people you give to, there is a multiplier that you apply to the blessings generated from the prior level. So that's from viewpoint of field blessings and not the mind. So regardless of the state of mind, okay, the other factor of the blessings generated is who you give to. Okay, so number one is mind, meaning the giver. The giver determines the amount of blessings generated. Number two here is that the receiver determines the amount of blessings. This is what gives us a chance to cultivate. Cái phần hồi nãy, cái phần mà ngài Xá Lợi Phất mà cúng cơm cho Phật, đây phần đó là cái ví dụ cho nói là cái phước đức mà tạo ra từ cái khía cạnh của cái tâm của người bố thí. Còn phần thứ nhì này là trong cái kinh Tứ Thập Nhị Chương á, có cái chương 11 nói rằng là muốn so sánh cái công cái phước mà mình bố thí cho người tệ nhất cho đến cái người mà tốt nhất. Tệ nhất là rất là ác, thầm ác. Còn người tốt nhất là Phật thì họ so sánh cái đó, họ thì mỗi cái tầng một tầng cấp mà lên hơn một tí thì nó có một cái số nhân rất là lớn. Thành ra cái đó là về cái phương diện về cái phước điền,
chứ không phải về phương diện của cái tâm người cho. Nói cái khác, cái này phần đó cái tứ thập nhị chương nói về cái phước điền, tức là cái người mà nhận đó, nó ảnh hưởng tới cái phước đức nó được tạo ra. Ok, một bên là người cho, một bên là người nhận, nó ảnh hưởng đó. Vì vậy chúng ta mới có được cái cơ hội mà tu. So this is very important because then enables us to cultivate. Because then if you plant, if you lucky and you plant into the proper field blessings, then your blessings are tremendous. Ta nó cho mình cơ hội để mà tu. Tại sao? Tại nếu mình hên á, mình cúng dường cho một cái phước điền mà nó loại cao á, thì cái phước đức mình rất là lớn, thì mình có cái phước để mình tu sau này. Okay, so that's why I said earlier this morning it's so important. That's why it's important to have temples, because when you have temples, people, they don't know any better. One temple is the same as the next, but at least the temple is there for people to come and plant the blessings. Maybe give a quarter or so, throw in the donation box, and that generates tremendous blessings. If you happen to be the Mahayana temples. Thì bởi vậy hồi sáng tôi có nói sơ về cái sự quan trọng của mình có cái đạo tràng. Vậy cái đạo tràng á là một cái môi trường để chúng sanh tới. Nhiều khi ta lấy một xu ta cúng vào cái thùng xương đó, mà nếu cái đạo tràng của Phật của Đại thừa thì cái phước đức nó rất là lớn. Sau này họ có cái phước để mà họ tu. Alright. Okay, slide 11-16. Bắt đầu chương. The Buddha said, giving food to 100 bad people is not as good. This is the quote from the section 11 from the sutra in 42 sections. So I read it quickly for you to see the multiplier. Giving food to 100 bad people is not as good as giving food to a single good person, meaning 100 factor right there. Cái phần này trích ra cái chương 11 của tứ thập nhị chương là nói rằng là bố thí đồ ăn cho 100 người ác á, thì nó thua bố thí đồ ăn cho một người tốt. 100 ác nhân nó còn thua bố thí cho một người thiện nhân. Okay, tức là cái số nhân là số 100. Giving food to 1,000 good people is not as good as giving food to one person who holds the five precepts. Rồi nếu như mình bố thí cho 1,000 người tốt á, thì không bằng bố thí một người mà nó giữ ngũ giới. Tức là cái số này số 1,000. Now the multiplier becomes 1,000 for the next level. Okay. The next thing says giving food to 10,000 people who hold the five precepts is not as good as giving food to a single Shrotapana. Rồi tiếp tục nói rằng nếu như mình cho cúng đồ ăn cho 10,000 người, 1,000 người mà thì họ giữ ngũ giới thì còn thua cúng đồ ăn cho một người sơ quả A-la-hán. The multiplier now is 10,000. Bây giờ cái số nhân là số 10,000. This is the depth of Chinese culture, by the way. Cái này là cái sự sâu xa trong cái văn hóa người Trung Hoa đó. Mà quý vị nghe tôi giảng pháp là tự nhiên cái ông này có vẻ hơi mê người Trung Hoa một tí. Tại vì thiệt sự cái văn hóa rất là cao thâm. People listen to my Dharma lecture seems to probably have noticed by now that I'm very biased towards the Chinese culture, okay, because I happen to like the death. In Chinese, they have 10, they have 100, they have 1,000, they have 10,000. Okay. Bên Tàu cái số nhân là như vậy này, không phải như bên người Tây phương mình bắt đầu số 10 tới 100, 1,000 tới 10,000, xong tới 100 triệu. And then the next one is 100 million. This is based on these multipliers. Believe or not. 10,000 is you basically take 1,000 multiplied by the price number, which is 10. 100 million is to take 10,000 multiplied by 10,000. Okay, so it has the Chinese concept of numerals is pretty impressive. They're based on these type of wisdom.
Bởi cái văn hóa Tàu nó rất là cao siêu, nó dựa trên cái trí huệ của Phật giáo. Giving food to a million Shrotappanas is not as good as giving food to a single Shakridagamin. Cúng đồ ăn cho 1 triệu người sơ quả A-la-hán, còn thua cúng đồ ăn cho 1 người nhị quả A-la-hán. Multiply becomes 1 million. Bây giờ là 1 triệu người. Con có nghe không? Giúp 1 triệu người sơ quả A-la-hán đó không bằng giúp 1 người nhị quả A-la-hán. Nó quan trọng như vậy đó. Mà sao mà để 1 triệu người mà làm hư 1 người được? So, giving food to 10 million Shakridagamin is not as good as giving food to a single Anagamin. Rồi cho cúng đồ ăn cho 10 triệu người nhị quả thì không bằng cúng đồ ăn cho 1 người tam quả. Hồi nãy tôi mới nói có 1000 thôi, thực ra nó trăm triệu, ức triệu đó. Mà so sánh như vậy, nó dễ sợ như vậy. And so now you have 100 million from Anagamin to the single Arhat. Rồi 100 triệu là từ tam quả tới tứ quả. Phải cúng cho 100 triệu người tam quả, còn thua cúng cho 1 người tứ quả. Cái từ tam quả đến tứ quả nó thấp như vậy đó. Nó khó như vậy đó. In other words, to go from third stage arhatship to fourth stage arhatship is that difficult. Takes a lot of blessings. Okay? Nó khó vậy đây, nó bằng chứng bằng là cái sự phước đức mà mình so sánh trong này rõ ràng như vậy. Nó rất là khó. And then from an arhat to a Pratyeka Buddha, you're talking about 1 billion. Rồi bây giờ tới người A-la-hán, tới Bích Chi Phật á, là 1 tỷ. How many billion people are there in this earth? 8 billion, right? Not even 8 billion, right? Tôi nói cái khác. Cái quả đất hiện bây giờ mình có khoảng chừng 6 tỷ rưỡi người, chưa tới 8 tỷ, 7 tỷ người. Cho cúng đồ ăn cho 7 tỷ người cho trên mặt quả đất này không bằng cúng đồ ăn cho 1 người Bích Chi Phật. Giảng mười bài pháp cho tất cả cái vũ trụ này, cái quả đất này, 7 triệu người này không bằng giảng mười bài pháp cho 1 người Bích Chi Phật. In other words, you speak Dharma for all the people on this earth is inferior to the blessings generated for speaking Dharma to a Pratyeka Buddha. And then you take 100 billion Buddhas or 3 periods of time. You take 10 billion Pratyeka Buddhas to be inferior to 1 Buddha. Rồi cúng cho 10 tỷ Bích Chi Phật, còn thua cúng 1 vị Phật. Rồi xong cuối cùng, and then finally, the last multiplier, okay, is 100 billion Buddhas. Rồi cúng cho 100 tỷ vị Phật, không bằng cúng 1 vị mà không tư tưởng, không trụ, không tu và không đắc. So you make offerings to 100 billion Buddhas of the 3 periods of time, okay, is inferior to giving food, making an offering to a single person
who is without thought, without dwelling, without cultivation, and without accomplishment. Too bad John is not here. He says, who is he? Who is she? Sáng ông mập ông bỏ ông đi rồi. Đáng ông con để ông sao hỏi tôi, người đó là ai vậy thầy? I'm not telling. Sorry, John. You better give me that check before I reveal the names or name names. Ông nói phải biên cái ngân phiếu cho thầy đó. Thầy nhìn cái ngân phiếu nó tốt rồi thầy mới. Chứ ngân phiếu nó còn bounce. See, I don't trust checks nowadays. The checks keep bouncing on me nowadays. I don't know, for some reason. So they better clear first before I reveal the names. Oh yeah? Why would I need a guarantee? I just put a curse on the people who bounce checks on me, that's all. It's easier. A lot cheaper. Ông nói là có cái gói phương pháp là mình mấy cái tại tôi than phiền mấy cái ngân phiếu tôi nó bounce hoài. Ông nói là mình có mua cái bảo hiểm 2%. Tôi nói 2% tốn mắc quá. Tôi nói người nào mà cứ bounce check tôi hoài, tôi xì nẹt là tôi tru ếm một cái là chết. Okay, any questions here? Ai thắc mắc gì không? Thấy cái tầng lớp nó quan trọng không? Phải nhìn thấy tất cả cái big picture, cái chuyện rộng lớn chứ đâu có thể nhìn cái nhỏ nhỏ mà cái nó la lối sùm mà mình ảnh hưởng mình được, đâu có được. Mình phải nhìn tới cái này để cho mình thấy. It's funny how this thing came about because earlier I was talking in one of the dictionary. She complained to me that you do this will offend a lot of people. I say I'd rather offend 100 billion people and only please one person without thought, without dwelling, without cultivation, without accomplishment. I'm much better off. Tôi chẳng thà tôi làm với họ 100 triệu người mà xì nẹt tôi á. Mà tôi làm một người mà không tu, một người không trụ, một người không tư lụy, một người không đắc. Anh này tôi làm một lần thôi là tôi về hưu rồi. All I need to do this once, folks, and I retire. No more of this weekly grind. Okay. Tôi 50 tuổi rồi, tôi về hưu rồi, tôi không cần phải cuối tuần tới cái nền văn hóa Việt Nam mình đó, là tới tuổi tôi là về hưu được rồi, không cần phải làm cực khổ nữa. Phải không Lan? Okay, any questions? Dài, một người thôi là mình về hưu. I'm saying you pick the right person, you can retire. It's even better than winning the super lotto. Chọn một người nó còn hơn là trúng số độc đắc nữa. The question is why is a person without thought, without dwelling, without cultivation, without accomplishment is more advantageous than the Buddhas? Tại sao vậy? I explained this already when I explained this sutra. Tôi giảng cái phần này rồi khi tôi giảng cái kinh này. Why is that? We're not talking about 100 billion people. We're talking about 100 billion Buddhas. That's a lot of Buddhas would do to make offerings to. Yes. Well, could you name somebody that fits that description? I said I could, but you have to give me a check first. I'm only not asking for much. I only ask for 100 billion bucks. Ông hỏi thầy có nêu cái người nào mà có như vậy không? Tôi nói tôi nêu được chứ. Nhưng điều ngày hôm nay tôi chỉ yêu cầu là trả cái ngân phiếu tôi đã. This time I'm willing to take 2% insurance as Randy proposes because I can't wait. Think about it. You have the name, you write the check,
and you donate $2, you have 100% return immediately. 100%. That's 400%. See, it's still a good deal. See, you're not a businessman, clearly, Tex. That's why you're still trying to figure it out. I'm very fast. Randy understands what I'm talking about. 100% return immediately. No thinking. Okay? Why là tại sao như vậy? Tại sao có cái sự mà nó phân biệt nó lớn giữa ngay là Phật, vì Phật cúng cho vì Phật còn thua cúng cho người mà không tu, không chứng, không đắc. Rồi why is that? Yes? Is this nonsense? What's the rationale behind this? Well, it does strike us appropriately, but I don't know. Okay. Let me put it this way. First of all, let's get one thing straight. When you make an offering to the Buddhas, you have unlimited blessings. No two ways about it. You drop a quarter or a penny back there and offer it to the Buddhas, you have tremendous blessings already. Okay? No two ways about it. Thứ nhất, mình phải nhắc lại, cái gì mà cúng cho được cái Phật, một vị Phật, thì cái phước đức mình nó vô tận. Người thường tới vào cái chùa này, một cái chùa mà cúng một cái xu cho Phật thôi, phước đức vô tận. Bởi cái chùa nó quan trọng cho nó. Làm gì làm, cho người ta có cơ hội để mà trồng phước với Phật. That's why the temple, again, I stress, that's why the temple, having a temple is so important, because it allows people to plant blessings. Unlimited blessings. Okay? One Buddha, okay? One penny, một xu, một vị Phật thôi. Mình giàu Ấn Độ như vậy đó. Nó quan trọng như vậy đó. Không có nó mình tu không được. Okay? Now we're talking about donating food, okay, to 100 billion Buddhas. Đây là không phải một xu, không phải một vị Phật. Đây là đang so sánh cúng dường cho 100 tỷ vị Phật. Mà hơn một xu nữa, vẫn còn thua cúng một người. Không tu, không chứng, không đắc, không tư tưởng. So the comparison is 100 billion Buddhas, or 3 periods of time, is inferior to making an offering to a person without thought, without cultivation, without attainment, without dwelling, without accomplishment. Why is that? Because this person, first of all, okay, his wisdom is that of the Buddhas. Thứ nhất, cái người này, trí huệ người này là trí huệ của Phật. Okay? However, you will not be able to find this person. This person is much harder to find than finding a Buddha. Những người này, thứ nhất là trí huệ họ là trí huệ giống như Phật. Nhưng đều, cái người này khác lại Phật ở chỗ Phật dễ kiếm hơn là người này nhỉ. Phật có tên. The Buddha, you can find a name for the Buddha. You can go on the internet and locate what that say, Medicine Master Buddha. You can find it. Cái việc kiếm được lên internet, cái mạng kiếm được là ngài Dược Sư Phật là cái gì? Cái người này không có tên. This person here is without name, without address, không có địa chỉ, without telephone number, không có số điện thoại nữa. No email either, cũng không có email nữa. No way to find out where this person. Why is that? Tại sao người này kiếm ra? He's without dwelling. Không có trụ, không ở chỗ nào hết. Sao mình kiếm được? The clue here is that he dwells nowhere. Where are you going to find him? Cái người này không có chỗ trụ nữa, sao mình kiếm chỗ nào bây giờ? Phật mình có thật còn có cái tên là tên Dược Sư. Tên Dược Sư đó mình kiếm một cái nó ra ngay lập tức. See, even the Medicine Master Buddha has a name, dwells on a name called Medicine Master Buddha. This person has no name.
It dwells nowhere at all. You cannot find this person. Cái người này khó gặp lắm. Không. Người thiệt chứ pháp thân, những người xương thịt như sư cô vậy đó. Cũng lùn lùn, cũng là mập, rồi cũng tròn tròn, rồi cũng là hói, rồi cũng là hô, rồi cũng là gì đó, cũng nhìn nó mình biết được. Mà thường những người đó là mình nhìn ra người ta là giống như những người khác, hoàn toàn khác như người thường vậy đó. So this person here is just like you and me, a little bit fat, a little bit round, a little bit balding, a little bit ordinary. You cannot pick he or she out. Because that's why it's much easier for you to find a Buddha to make an offering to and try to find this person here to make an offering to. Your probability of finding a Buddha is much bigger than finding this person here by 100 billion times. Yes. But that person, that person has the same virtue as Buddha? No. This person is not a Buddha. He or she is on the way to Buddhahood. Good point. Câu hỏi là cái người này phải là Phật không? Tôi nói người này không phải là Phật. Người này chỉ đã đang tu, đã giác ngộ mà chưa thành Phật. He's enlightened and he's not a Buddha yet. That's right. Why? Very good question. I'm so grateful you asked the question. Hỏi coi, tại sao người này chưa phải là Phật mà công đức mà cúng những người này còn hơn cúng Phật? Tại sao như vậy? You return back to yourself. Không, mình trở về mình là thường mình đi ngủ. When you return to yourself, usually you fall asleep. Tại sao? Why is that? Tại sao chưa giác ngộ mà công đức còn lớn hơn Phật nữa? Tại sao như vậy? Randy, why is that? No, why is his merit and virtues of giving to this person even greater than giving to a Buddha? He's no Buddha. Why? Good point. I was about to gloss over it until Mr. Engineer has to bring it up. Why? Buddhas do not need your offering. This person needs your offering to continue to cultivate. Phật không cần mình cúng dường. Cái người này mới cần cúng dường, mới thành Phật được. So the logic is that if you pick the right person to help that person, then when that person becomes Buddha, he will be Tremendous, yeah, tremendous, yeah. Sorry. Because he's not a Buddha yet, that's why he needs support to continue to cultivate, to become a Buddha. Buddhas no longer need your help. Whether you give it to him or not doesn't matter. It's for you. Okay? Now you giving, make an offering that makes a difference to someone's cultivation. That's the point. That's why you want to help others people cultivate, folks. That's why you find these people. So that person, among all of them, does have value. So this is not really has to make all this. No, you're getting the details which are going to cost you money.
which I'm not willing to reveal. Usually you find these people in great assemblies. That's why you donate to the great assembly. That's what the Chinese do. Does it make sense? Yeah, everyone. So what happened is that when you donate, when you make an offering to the Great Assembly, it's not for sure that you will all the time make an offering each time you make an offering to this kind of person. But you're lucky. This person every now and then will come and join the Great Assembly to cultivate and then disappear. They will not show up every single time. But every now and then they do show up to support the Great Assembly. That's why you have the guys that keep on giving. Isn't that the beautiful giving Dharma? You cannot discriminate. You just know, oh, that's where you can find it, but you can't say, let me pick this from that. Cái hay nữa, cái pháp này nữa ở chỗ là mình có thể, mình không biết người này ở đâu, nhưng mình biết rằng người này sẽ có trong cái đại chúng. Thành ra bi pháp người Tàu là bi pháp người Trung Hoa, người ta cúng dường cho đại chúng. For example, it's not uncommon for, let's say, for Phổ Chi, for them to come cultivate in Phổ Chi. Hàng như họ, mấy cái Phật thất đó, họ rất là tu. Okay? So for example, all these Phổ Chi and Pusa Chi and so on in Chinese tradition are very well supported, because people come and donate incense, donate food, donate money, donate whatever the assembly needs. Okay? And that's what they do constantly. Because eventually they will catch this guy coming and they actually in essence are donating food to this particular person. And then they can retire. That's it. Thành ra cái truyền thống người Trung Hoa là mỗi lần có mấy cái Phật thất, mấy cái Bồ Tát thất này nọ, thì rất có nhiều người rất thích tới cúng dường. Ta cúng dường hương. Cái hương 7 ngày trên 7, 24 tiếng đồng hồ, đốt hương từ đầu tới cuối nha, không có ngừng. Rồi đốt đèn cầy. Những cái chi phí trong cái pháp hội là họ tới họ đài thọ hết. Họ cúng đồ ăn, họ cúng tiền bạc, họ cúng tiền để đài thọ cho mấy cái vị pháp sư tới mà lái xe tới mà này nọ. Okay. Thành ra họ cúng những cái pháp như hàng Lưu Hoàng Sám kiểu như vậy. Thì họ cúng như vậy thì một ngày đó mà có một cái vị này mà tới tu là họ giàu to. Họ lần được một lần thôi là đủ rồi. Thành ra họ chuyên môn, người Trung Hoa cái truyền thống họ là chuyên môn tới mấy cái Phật thất, và tới chuyên môn họ cũng dễ sợ lắm. Ta giỏi hơn mình chỗ đó, ta khéo hơn mình, ta biết cái này. And this is what the Chinese know, the Chinese wisdom. This is why I really admire them in that sense. Okay, because this is how they generate blessings for themselves. Thành ra cái truyền thống người Trung Hoa người ta rất cúng dường mấy cái khóa tu, đại cúng dường. Okay. Xứ Mỹ này thì mình bây giờ nó lạc lõng rồi, nhất là người Việt Nam biết cái pháp này, chỉ còn cái pháp bên Tàu những cái người mà cái truyền thống người Trung Hoa là người ta chuyên môn ủng hộ người tu hành. So it gets lost in America, in the West, as far, and then the Vietnamese is also no longer existent. The Chinese culture, they're very supportive of cultivation. So most form of cultivation, you have plenty of support. This is very good about. This is what they excel at doing. And I hope that in the West here, we will begin to pick it up, because I think it's a beautiful thing, beautiful way to generate blessings and to create wealth. Okay. Tôi khuyến khích tôi giảng cái này hơi bỏ thì giờ giảng thêm một tí, tại vì tôi nói là cái truyền thống này rất là hay mà người Việt Nam không có,
mà người Tàu ta còn tồn tại. Cái Trung Hóa nó rất văn hóa rất là sâu xa. Thành tôi hy vọng trong cái xã hội Tây phương này, bắt đầu người Mỹ mới có làm như vậy. Tại vì cái pháp này là cái pháp mà tạo cái phước, tạo cái tài, tạo cái lộc, tạo cái sự giàu có mà nó rất là tốt. Thay vì đi bịp người ta, đi lừa gạt người ta để mà làm tiền, thì đi cúng dường làm tiền hay hơn nhiều. Okay, any questions? I think I have to listen to this again when I explain this section 11 because slides 11, 17, tấm 11, 17. In the Vimalakirti Sutra, Kinh Địa Tạng, the good virtue elders I think elders, not elder's son. Usually, it's a translation. The Chinese it said "zu" is actually just elder. Tôi nghĩ là tôi vừa check lại cái này là cái trưởng lão từ Tàu trưởng lão tử là chỉ là cái chữ nghĩa trưởng lão chứ không phải là con của trưởng lão. Tử không phải là con mà chỉ là trưởng lão tử thôi, là một người thôi, người trưởng lão thôi. Tôi vừa check lại. I think I make a note here. Is Danny here? Make a note and check with Amy about this good virtue elder's son here. Yeah, so the good virtue elder's son, cái người thiện đức trưởng giả, offer a necklace to Vimalakirti Sutra. Vimalakirti. Thì người trưởng lão thiện đức này cúng dường một cái sâu chuỗi anh lạc cho ngài Di Ma Cật. He split it in half. Phân ra làm hai phần. Gave half to the Buddha, difficult to defeat, thus come one. Còn nửa thì cúng dường cho ngài Nan Thắng Như Lai. The other half he gives to the lowliest beggars in the assembly. Cái phần cái thứ nhì đó, cái sâu chuỗi này là vô giá, nó quý không thể tưởng được. Mà cho một những cái người mà hành khất, người ăn xin, mà nghèo cùng nhất trong cái đại chúng. And in this case here, the merit is equal on both acts of giving. Ở trường hợp này thì cái cúng dường cái công đức này nó bằng nhau giữa hai cái bố thí này. This is from giving with level and equal state of mind. Cái này vì bình đẳng tâm mà bố thí thì công đức nó bằng. So what does it mean? Vậy nghĩa là sao? When you donate, when you make an offering, don't discriminate. Don't say, let me wait until I see a Buddha before I donate because I do not want to waste this chance. Nói cách khác, nếu quý vị lúc mà cúng dường, lúc mà bố thí, đừng có phân biệt, đừng có nghĩ là cái xương máu của tôi làm công khó của tôi, mà tôi đợi tôi để dành cái của này để bố thí cho Phật, thay vì bố thí cho cái tuổi nó ba si lố cố, không có lợi. Cái tâm bố thí như vậy, mình bố thí cho Phật đi nữa, công đức cũng không bao nhiêu hết. So if you have that kind of discriminating mind, says I prefer to donate to the Buddhas, I prefer to make an offering to the big wigs in the Sangha, hoặc là mình muốn bố thí cho Phật hoặc bố thí Bồ Tát, hoặc mình chỉ muốn bố thí cho những cái vị hòa thượng mà nổi tiếng thôi, cho xứng đáng cái công của mình, cái tiền của mình. So that is the worthy of our hard work and the worthy of our donation. With that kind of mindset, merit and virtue generated is pretty small. Tâm phân biệt như vậy, công đức rất là ít. Ngược lại, whereas when you're given a chance to practice giving, ngược lại, khi quý vị được cái cơ hội, your legs are hurting too, huh? My legs are hurting just as well today. Ngược lại, khi mà quý vị có cơ hội để mà bố thí, thì chỉ bố thí thôi, không cần suy nghĩ. When you have a chance to help others,
You just help, you don't discriminate. Khi mà có cơ hội giúp người khác, mình chỉ giúp thôi, mình không cần phân biệt người ta là ai hết, không cần biết người ta là gì. Mình giúp được mình cứ giúp thôi, hết sức mình giúp. So you go all out, you help with the best you can. You don't discriminate. Then it's the same as giving to a Buddha. Nếu như vậy, cái tâm mình như vậy, không khác gì cúng dường cho Phật hết đó. Không cần đi kiếm Phật. Don't need to go look for a Buddha. Why is that? Tại sao như vậy? That's a non-outflow blessings. Yes, what else? There is a very profound principle behind this. Có một cái chân lý rất quan trọng về ở cái chỗ này. Think about it. Why is that giving in this way is the same as giving to all Buddhas? Tại sao mình cho như vậy là không khác gì đang cho cúng dường cho Phật? Tại sao? Danny, why? Okay. Okay, sit down. Hỏi tại sao? Nó là tại vì Phật là từ tâm mà tạo ra. Phần thành mình cái tâm nó trật rồi. Ok, ngồi xuống đi. Okay, anyone else who wants to be embarrassed? Có ai muốn bị bêu xấu không? Muốn dám bị bêu xấu không? Yes, text you never shy about it. Why? So you just been embarrassed. Okay, very good. Ông nói tôi không biết, giờ ông mới bị bêu xấu rồi. Yes, anyone else? Why? All of you researchers and cultivators of Buddhism, những cái người mà đã nghiên cứu về Phật học đó, với những người đã tu lâu lắm, tại sao như vậy? Yes. Is that along the line what Danny just said? No. So what's the mind of giving? The mind giving is different slide. I don't repeat myself. Yeah, just a prior slide. So it's too close. Give it 20 slides and it might be the same, but it's too close for me to be repeating myself. I do repeat myself because I get older and I forget. Okay, but not this close. Okay, wrong. Yes? Yes, somebody just raised his hand. Did you tell us to plant the full quality of seeds by picking at the right place too? Yeah? Is this related to this? No, it's a different thing, different lesson. Today, this lesson is much different. The reason I tell you that is because it's at your level. This is a different level. At your level, if you need to have the Dharma selecting eye. You need to select the proper field blessings. Okay? But at this level here is different. Hồi nãy ông nói là phải thầy nói cái mà thầy nói là phải biết chọn cái phước điền mà bố thí. Tôi nói cái đó không, cái đó hoàn toàn khác cái này. Cái đó tôi chạy cái bài học phải chọn phước điền là tại vì cái trình độ mình còn thấp, thành phải có cái trạch pháp nhãn, biết chọn cái đúng cái chỗ, chứ đừng có a vua chạy theo người ta, đè theo cái quần chúng nó mê loạn mà chạy theo nó là chết. Đó là pháp khác. Còn cái pháp này là cái trình độ người khác. Remember this is Vimalakirti guy. Cái này là ông Ngài Duy Ma Cật chứ không phải mình nữa. Cái pháp từ Ngài Duy Ma Cật tới. This is from a guy who is enlightened already. It should be a clue to you. It's beyond our realm. Cái này là quá cái trình độ mình rồi. Ngài Duy Ma Cật là Phật rồi. So the clue here is it's Vimalakirti's Dharma. He's a Buddha already. You get it or not? Thấy chưa?
Rốt. Yeah. Tại sao không phân biệt lẫn lộn nhau? Thì sao? I've been insulting this nun here all afternoon. So now she says, so it's the non-discriminating mind. So you don't discriminate when you go and donate. I said, so? You don't discriminate. So you don't discriminate. So what? Không phân biệt là sao nữa? Okay, let me give it to you. Shall I give it to you? Yes. Do you really want to hear it? Yes. You guys are so slow. Really chậm dễ sợ luôn. Okay. This is what I think. Okay. I'm no Vimalakirti. Okay. Let me. Okay. This is my interpretation. Let me clarify once for all. Okay. I'm way below Vimalakirti. Okay. I'm no Buddha. So, tôi trước phải đính chính cho quý vị biết rằng tôi không phải là Phật, tôi không phải là ngài Vimalakirti, tôi rất là thấp. Là tôi nói cái cách suy nghĩ của tôi thôi. Quý vị không cần tin. So you don't have to believe it. So you have to take it literally. But let me tell you what I think. It means that at this state here, this person here, he looks at everyone as a Buddha. Cái độ người này á, ta nhìn hết tất cả đều là Phật hết rồi. Một khi ta tâm như vậy rồi, bất cứ cho ai cũng là cúng cho Phật hết. When you are that state of mind, when you look at everyone as a Buddha already, you can give it to anyone. Giving it to a dog, he's a Buddha already. No different from giving to a Buddha. There was a slight problem with that. Yes, of course. Buddha indicated the forest before, right? Yeah. You didn't just sort of give it at random. You picked out four people. Yes. To illustrate a point. Okay, that's what I was getting to next. That's the only reason for giving it to them. That's right. He could have given it to a dog as well. Right. Precisely. So he's making it for This is contrast by design. Ngoài vậy chứ, ông chọn cái người mà bần cùng nhất trong đại chúng mà ông cho. Tôi nói cái đó là tại vì ông cố ý. Ông chọn để cho ông cho thấy cái sự phân biệt như vậy, khác biệt như vậy, từ xa tới thấp. Hết tất cả, không có nào thiếu hết. So the range is all included. That's what is meant by that. Okay? You believe it or not? You buy that? Quý vị đồng ý không? Chứ tâm không phân biệt là vẫn còn đánh trống xa xa gần gần. Nó vẫn chưa trả lời được là tại sao nó và công đức nó bằng nhau. Tại cái ông này ông thấy ai cũng là Phật rồi, mà ông đâu còn thấy ai là chúng sanh nữa đâu. This Vimalakirti guy, he looks at everyone as a Buddha already. He's no longer seeing them as living beings. Only because us, we are confused, we still see living beings. Chúng mình á, còn cái sự hồ đồ, mê hoặc, thành mình vẫn còn thấy chúng sanh như thường. Cái ông này thấy toàn Phật không à? Trình độ ông dễ sợ như vậy đó. That's how incredible a state he has. Everyone is a Buddha already. Okay? All right. And next, in a former life, Ashnata Kondinya offered coarse rice to a Pratyeka Buddha. Một cái đời trước, Ngài Kiều Trần Như cúng loại cơm thô cho một ngài Bích Chi Phật.
And he thus obtained 91 kalpas of heavenly human blessings and of not being poor. Rồi mới được đắc cái quả là 91 kiếp á, là được hưởng cái phước của trời với người mà không bao giờ nghèo hết đó. Ngay trong cõi người không bao giờ nghèo ấy, cõi trời không bao giờ nghèo nữa. So he's not poor, whether he's in human or God's realm. Okay. Text, when it hurts and when you listen to the Dharma, it's a good thing. Don't be like Ước. He says, oh, just a little bit less. I can't take this much longer. You have to learn to take it like a man. Something that Ước is not good at doing. Okay. Okay. The grueling schedule is designed to make you undergo this suffering. It's not for wimps. Okay. What? That's right. That's why John doesn't come here. But that's why he needs to come here, because he's not well. I tried to tell him months ago, last year. Even tried to tell him that to get a medicine master plaque. Okay, months ago. Look, he's trying to make money off me. Eventually, yeah. But grudgingly, he says, I'm still trying to pry money out of him. So it keeps me honest, I guess. He has a lot of money, trust me. He buys a lot of junk. Because I can't wait until he's ready for the next thing. You know what the next thing is? This is what I'm working towards. Lose weight. Doesn't have blessings yet for me even to dare tell him that. When he has enough, I look at him and say, hey, lose some weight, man. I don't know if it makes sense to you or not. You know, the blessings manifest itself in terms of all those things, not in terms of, these externals that will bring trouble to you and kill you. And you don't even realize it. You're killing yourself, what for? Does he need more? Of course not. That he lugs this kind of weight around, he's only killing himself every single day. That's all he does. And go pull his teeth and then create offenses. Doesn't make sense to me. Okay, anyway. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Không, cái này tại vì hên cúng cái ngày Bích Chi Phật thôi. Chứ còn thiệt ra thì cái người này cái hên thôi. Chứ người ta không có tài cán gì hết. Nhiều khi gọi là chó ngáp phải rồi. Mình hên mình cúng được một ngày, người kia là cái người mà không tu, không trụ, không đắc, không chứng. Cái bỗng nhiên mình giàu thôi chứ còn mình không có tài cán gì hết. Suốt đời là không bao giờ cúng dường hết á. Một ngày đó bỗng nhiên tới chùa, bỗng nhiên nổi hứng thấy cái người tới, bỗng nhiên cho tầng đồng để ta đi xe bus về nhà, mà là trúng số độc đắc. Yes, questions. What? Oh, the table is here. How big is it? It's huge. Is it bigger than this? Huh? You ask Hận Liên. Is she here or not? Đi chơi rồi. Ủa sao đi vào Thánh? Okay,
So, and the rest of his blessings enable him to attain arhatship. Đã sống giàu, không có nghèo rồi, giàu có rồi mà cái phần phước còn lại mà không xài đó là được giúp cho ông này thành A-la-hán. So this is from the perspective of retribution of maker offerings so difficult to encounter sages. Cái này về phương diện mà cúng dường cho những người thánh nhân mà khó gặp. Thành người thánh nhân phải nhận cúng dường. In other words, sages need to accept offerings. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? 1118. At that time, this is beginning of the sutra text. Đây phần đầu của cái kinh văn. At that time, Earth Store Bodhisattva Mahasattva, inspired by the Buddha's awesome spirit, arose from his seat, knelt on one knee, placed his palms together and said to the Buddha, "Well honored one, when I compare the various acts of giving done by the beings in their karmic paths, I see some that are great and some that are small. As a result, some receive blessings for one life, some for 10 lives, and some receive great blessings and benefit for 100 or 1,000 lives. Why is this? Please, Well Honored One, explain this for me." Lúc ấy, Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát từ theo y thần của Đức Thế Tôn đứng dậy từ chỗ ngồi, quỳ xuống, chắp tay mà thưa: "Bà Đức Thế Tôn, con quan sát những nghiệp đạo chúng sanh, trắc lượng sự bố thí của họ thì thấy có nhẹ, có nặng, có kẻ hưởng phước 1 đời, có kẻ hưởng phước 10 đời, có kẻ hưởng phước lớn trong 100 đời, 1000 đời. Vì lý do nào, con thỉnh cầu Đức Thế Tôn dạy cho con rõ." Karmic paths, living in various karmic paths. Chúng sanh trong những cái nghiệp đạo khác nhau. He is asking about retributions for the various kinds of giving. Hỏi về cái quả của những cái loại bố thí. In the six meaning, this karmic path here refers to the six ordinary realms. Cái nghiệp đạo chúng sanh này nói về những chúng sanh trong cái lục đạo. Which because of delusion, the living beings of six paths create offenses. Tại vì cái mê hoặc thành ra chúng sanh trong lục đạo tạo nghiệp. And then have to undergo those retributions. Tạo nghiệp rồi thì phải thọ cái báo. And that's their karmas. Tạo những nghiệp đạo nào, những cái nghiệp nào, like killing, stealing, are called black karmas. Những cái loại chẳng hạn như sát sanh hoặc là những cái ăn cắp mà là gọi là hắc nghiệp. Whereas giving, doing good are called white karmas. Ngược lại, bố thí hoặc làm chuyện thiện thì gọi là bạch nghiệp. So the question he has is, how come similar acts of giving and retribution differ widely? Tại sao Ngài Địa Tạng hỏi tại sao mà cùng một cái hành động bố thí như vậy mà cái quả nó khác nhau nhiều như vậy? Okay. So 1122, số 1122. At that time, the Buddha told Earth Store Bodhisattva, "For the sake of all these assembled in the palace of Triyastrimsha heaven, I will discuss the comparative meritorious virtues of the great and small acts of giving done by the living beings in Jambudvipa. Listen attentively to what I say." Earth Store Bodhisattva replied, "I have had doubts about this matter and will be pleased to listen." Lúc đó, Đức Thế Tôn dạy Địa Tạng Bồ Tát: "Hôm nay trước toàn thể đại hội các chúng tại Đao Lợi Thiên Cung, Như Lai sẽ nói về bố thí tại châu Diêm Phù bằng cách trắc lượng công đức nhẹ nặng của sự ấy.
Đại sĩ hãy nghe cho kỹ, Như Lai sẽ nói cho Địa Tạng bạch Phật, con hoài nghi về việc ấy nên rất ước muốn và thích thú được nghe. So the Buddha now is going into explaining to Earth Store Bodhisattva the differences. Question here is, does Earth Store Bodhisattva is really have doubt or not? Vấn đề đây mình phải tự hỏi rằng là Ngài Địa Tạng Bồ Tát thực sự có cái hoài nghi là không hoài nghi. In fact, he has no doubt whatsoever. Thực ra Ngài hoàn toàn không có một cái nghi vấn nào hết. He only pretends to have a question so that he can request the Dharma on behalf of the living beings, okay, to help quell those living beings' doubts. Thành ra, thiệt ra Ngài Địa Tạng Bồ Tát chỉ làm bộ là không hiểu để hỏi, để hỏi pháp, thỉnh pháp, để cái Phật mới giúp Ngài Địa Tạng Bồ Tát dập tắt những cái nghi vấn trong cái tâm của chúng sanh. So therefore, when you look at the Bodhisattva's behavior, don't think that you should not take him literally and think that this particular Bodhisattva is still pretty confused. Thành lúc mà thấy những cái hành động của Ngài Bồ Tát, những thánh nhân á, đừng có hiểu lầm, đừng có chấp tướng mà coi người ta là vẫn rất hồ đồ như mình. See, Bodhisattvas are very different from us, and you should not. They may be appearing to do stupid things, but actually, it's being done with the greatest level of wisdom. Mặc dù những ngài Bồ Tát đó, những ngài giác ngộ, đấng giác ngộ đó, có vẻ làm việc nhưng hoàn toàn nó vô lý, vô ý nghĩa. Thực ra những cái việc hồ đồ họ làm đó, bên ngoài có vẻ hồ đồ, thực ra nó làm với một cái đại trí huệ mới làm được những chuyện đó. Or do not think he's lying and pulling our leg, because he's not doing this. He's not putting on a facade or making a pretense to benefit himself. Okay, and no one loses at all from this act. Đừng nghĩ rằng là ngài là lừa bịp chúng sanh. Thực ra cái lừa bịp là hoàn toàn không có, tại vì cái đó cái làm tuồng này, giả tuồng này là để giúp chúng sanh chứ không phải để bịp chúng sanh. Khi mà làm như vậy hoàn toàn không có ai làm ai tổn thiệt hết cả, mà ngược lại phần lớn đều được hưởng lợi hết. Chapter 10. The Buddha said to Earth Store Bodhisattva, in Jambudvita, the kings of countries, noblemen, great ministers, great elders, great kshatriyas, great brahmins, and others may encounter the most inferior and poor people, or those with various handicaps such as hunchback, crippled, dumb, mute, deaf, retarded, or eyeless. When those kings and others may wish to give and be able to do so, replete with great kindness and compassion, a humble heart, and a smile. They may everywhere give personally with their own hands, or arrange for others to do so using gentle words and sympathetic speech. Such kings and others will obtain blessings and benefits comparable to the meritorious virtue of giving to as many Buddhas as there are grains of sand in 100 Ganges rivers. Why is this? Because having shown a great compassionate heart toward the most impoverished, inferior, and handicapped individuals, the kings and others will receive such a reward. For 100,000 lives, they will always have an abundance of the 7 gems, not to mention clothing, food, and the necessities of life. Đức Thế Tôn dạy Địa Tạng Bồ Tát, Nam Diêm Phù Châu, những vị quốc vương, tể tướng, đại thần, đại trưởng giả, đại sát lợi, đại bà la môn đẳng, nếu gặp những người tối thấp, bần cùng cho đến tật nguyền, câm ngọng, điếc lác, đuôi mù, cơ thể đủ cách không hoàn chỉnh như vậy, mà những vị quốc chúa đẳng trong lúc bố thí vẫn đủ đại từ bi tâm, tâm khiêm nhường, với nụ cười từ tay biên bố thí, hay bảo người khác bố thí, dịu dàng an ủi, thì những vị quốc vương đẳng ấy được phước lợi như công đức bố thí
hằng sa chư Phật. Tại vì sao? Vì quốc vương đẳng đối với những người tối bần, cơ thể không hoàn chỉnh, lại phát đại từ tâm, nên phước lợi của họ được có quả báo là trong 100.000 đời, 7 thứ báu luôn luôn đầy đủ, huống chi y phục, thực phẩm và những thứ cần dùng khác. So here, the Dharma is for the venerated and honored people and the rich people well-to-do, the haves, to give to the people of the lower stations, in particular those who are handicapped, nor repeated human marks. Cái pháp này là pháp của những người có mà cho những người không có. Người có những người giàu, những người phú quý. Mà cái pháp để mà bố thí cho những người mà bần cùng nhất, hạ tiện nhất. Chẳng hạn những người mà bị tật nguyền, không đủ những cái căn. Elder, trưởng giả, have both virtues and wealth. Người trưởng giả vừa đầy đủ, vừa của cải, vừa đức, tức vừa phước vừa đức. So they have both, they repeat both blessings and virtues. They have 10 characteristics. Những người trưởng giả có 10 cái đặc điểm. Number one, they have the name is venerated. Cái tính quý. Meaning that they, let's say in our U.S., you could say they are the Clintons or they are the Kennedys. The name is venerated. Are they or aren't they? Then Randy disagrees immediately. He says, "I think Warren Buffett is a better name." No? In general, the Clintons. Huh? Clintons are only liked by their kind of their. Only liked by the Jews? Jews don't like them either, but by their faction, the people that support them politically. How about Mel Gibson? Oh, I love Mel Gibson. You love Mel Gibson. See? So that's much venerated for you. You have people who have wealth, but they don't have virtue. It's usually hard to have. I mean, they always say... Point well taken. That's a problem nowadays. Yeah. Wealth is arrived at unscrupulously. Yeah, it's really hard. A lot of people have virtue, but then they have to discard wealth. Even like, excuse me, but even like I know he's your hero and your idol, but Buffett, for example, he makes money off the insurance companies. I think insurance companies are scams, you ask me. It doesn't make sense. Every month they force me to pay $500 for insurance, for liability insurance, which I never make a claim. You try to make Lucky that Heng Liang pays for it, I don't pay for it. they bail out when you try to make Yeah, if you make a claim, either they increase the rates on you or they cancel your policy. they try to deny things. Yeah, it's nuts. I mean, and that's the basis of his wealth, by the way. Yeah, pretty smart. It's pretty smart when you think about it. It's pretty legal way of doing it, but I think it's still, to me, I would be a lot more impressed with Vimala Kirti, who creates value, not by manipulating finances. Do you agree with that? See, this is what I fault Mr. Buffett. I highly respect him. I think he's a good guy, and he's a good role model for a lot of people, especially nowadays, businessmen. They should look up to him. But to me, it's still not perfect yet, along the line you just mentioned. No, I think it's hard to have wealth. Things are mutually exclusive. That's why I left home people. Not necessarily. No. I beg to disagree with you. I'm pretty sure there are a lot of decent people who are creating value, and by the process become rich. For example, those internet companies or those inventors. Okay.
if you bring value added to society, you make a serious contribution, and society values it and rewards you with wealth. To me, it's a yes. As engineers and not finance people. The finance. True. The True. True. Those are True. engineering. That is true. Okay, they're not creating value. Okay, they are. So I have to agree with you right there, grudgingly. But that's this is why in the Asian culture they still value engineers over doctors. Right or not? Okay, it's because engineers provide value added more so than doctors and lawyers and so on. Or dentists, for that matter, or singers, celebrities. Give me a break. Okay, so anyway, so the name is venerable. Cái tính nó quý, cái dòng mà thọ quý. Number 2, high position, địa vị cao. Okay. Great blessings. Rất nhiều phước. Great power, oai mãnh. Deep wisdom, trí thâm. Pure conduct, tịnh hạnh. Advanced in years, niên kỳ, lớn tuổi. Proper etiquette, lễ bị, là có biết cái lễ cách. Okay. See, this is the thing though that occurs naturally. After you acquire wealth, that's when you learn about proper etiquette, because that's what you need to belong. If you don't have the proper etiquette, you don't belong. Thành ra cái lễ nó quan trọng, lễ bị nó quan trọng, tại vì cái lễ đó, cái lễ nó cho phép mình là mình ở trong cái sự cao sang. Còn ở trong cao sang mà không biết hành động theo cái hành động cao sang thì mình vẫn chưa phải là chưa đầy đủ. Number 9, praise from those above, praise by those above, được thưởng tháng, bên trên là khen và tán thán. Number 10, a source of refuge of those below. Cái là với cái nơi hạ quy, ở trên là ta khen, ở dưới thì người ta kính phục, ta muốn tới nương tựa. Okay, so that's what the elders are supposed to be role models for the leaders of our society. Cái lý do mình nói về những cái trưởng lão này là mình nhấn mạnh những cái đức tính của những cái vị mà lãnh đạo trong xã hội mình. If you want to be a leader in society, a leader of community, you need to have all these 10 virtues of the elders. Quý vị muốn làm vị lãnh đạo trong xã hội này thì phải có 10 cái đức tính này của trưởng giả. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. Moving on. 11:31. 11:31. Kshatriyas, cái dòng sát lợi, noblemen, là dòng vương chủng, hoặc là quý tộc. So these are the royalties. The four castes in the Indian society. Xã hội Ấn Độ từ xưa có bốn cái hạng. Hạng thứ nhất là sát lợi, là vương tộc. The second one is Brahmins, thứ nhì là Bà La Môn. These are the religious group. Họ là những cái người bên dân tu hành của dòng Bà La Môn. They also considered to be nobility as well. Họ được cũng được gọi là quý tộc luôn. Thì họ được trọng tại vì họ sống cuộc đời thanh tịnh. They are venerated, respected because they lead
life of purity. Number 3, merchant class. Thứ ba là phệ xá, là những cái hàng mà buôn bán. Okay. For example, lang is phệ xá, right? No? So what are you? You are Kshatriya or Brahmin? Tôi nói lang có phải là phệ xá mà nó không phải, không phải. Vậy tôi hỏi vậy lang phải là sắc lợi hay là bà la môn? Cũng không phải luôn nữa. So she doesn't know. Maybe Danny is merchant class. Engineer class? Yeah, they're good class. And number 4, butchers. Thứ tư là chiên Đà La, là những người đồ tể. Yes? Chiên Đà La, nô lệ hả? She just corrected me. Chiên Đà La, butchers and servants. Người nô lệ, the slaves. Okay? Those are the untouchables, right? No, that's class number 5. Cái chiên Đà La này có phải là cái loại mà cực bần cùng nhất đó hả? Is that the worst kind? I guess it is the worst kind, Randy. I guess you're right. It's the untouchables. Yes. Chứ không phải có loại thứ 5 hả? Là cái loại bần cùng nhất là người ta nghĩ là okay. So you're right. It's the untouchables. I always thought it's the 5th one. Somehow I remember the 5th one is the untouchables. Because I think butchers are important for society. Without butchers, you guys will go hungry. We call those the Epicurean class. Trước tôi cứ nghĩ có cái 5 dòng, có cái loại thứ 5 là loại bần cùng này chứ, tại vì trước tôi cứ nghĩ rằng là mấy cái người mà đồ tể là quan trọng. Tại sao hồi mà không có đồ tể sao mà lang có thịt mà ăn được? Right? Mỗi ngày phải mua thịt mà cúng cho chồng chứ, đúng không? You see, she has to buy meat every day to cook for her husband. Không có thịt là chết đói sao, đúng không? People go hungry without meat. Anyway, so these are the 4 castes of India. In the Shastra, trong cái luận nói rằng, if there's a person who practices giving, có một người, nếu có một người mà bố thí, from practicing giving, that's how they can maintain precepts. Nhờ bố thí mà giữ giới được. And that's how you born into the Kshatriyas, nhờ giữ giới được mới sinh vào cái dòng vương tộc, dòng sát lợi. Okay, that's how you are born into the royalties. Okay. Whereas if you have the erudition, the wisdom to study the books, and you do not afflict living beings, you practice giving, you hold precepts, you will be born into the Brahman class. Ngược lại, quý vị mà thán phục cái dòng dõi Bà La Môn á, thì quý vị nên đọc sách cho nhiều, không được làm phiền não chúng sanh, nên bố thí, nên giữ giới, thì trong tương lai sẽ sinh vào cõi Bà La Môn. So the key here is the books, hit the books. Thành phải đọc sách, đọc kinh như giảng sư cô vậy. Sau này có thể biết nhiều như vậy, sau này có thể có hy vọng mà sanh vào cõi Bà La Môn, làm dòng Bà La Môn. And others, so other lay people, cái đẳng là những cái loại người thường dân khác. Lay people
are in general term for those who are low status but very rich, from prior giving and now the retribution of wealth and honor. Cái người thường trong cái kinh này nói là những cái người mặc dầu cái trong tầng lớp tầng cấp xã hội thấp hơn một tí, nhưng điều nó họ giàu. Từ lúc trước họ tu bố thí, bây giờ hưởng cái quả bố thí đó, thành được cái quả làm giàu và làm dòng và được tôn trọng. Okay. As for the unfortunate, ngược lại những cái người mà bất hạnh, the most inferior and poor people, những người rất thấp, rất nghèo, cơ thể không hoàn chỉnh. Cơ thể không hoàn chỉnh nghĩa là gì? Tại xứ Mexico chắc không hiểu mấy cái cổ văn như tôi hiểu nhiều như vậy. Tại phải giảng cho Mexico biết. Chứ cổ văn tôi không hiểu, tôi hiểu tiếng Tàu thôi. Cơ thể không hoàn chỉnh nghĩa là sao? Không, hoàn là hoàn toàn, đều đầy đủ. Hoàn chỉnh là những cái có đầy đủ cái bộ phận của cái cơ thể đầy đủ hết, không thiếu gì hết. Càng như có người ta thiếu lỗ tai, thiếu lỗ mũi, thiếu mắt, thiếu cái lưỡi. Người tật nguyền đó. Không phải bị tật không, nhiều khi chẳng hạn như thiếu ngón tay. Hoặc là thiếu cái má. Có tật không? Cũng có tật luôn nữa. Đó là những cái chữ Nam hay là chữ người Quế có tật có nghĩa khác không? Tại người Quế tôi hiểu chữ tật là khác. Tật là thường là có cái gì mà nó khuyết, đúng không? Okay. One possible cause for retribution, for this type of retribution to be inferior and poor people, một cái nhân cho cái quả này pay attention to this, để bring forth a mind to give, and you makes the recipient become excited at the prospect of getting something, and then you change your mind and you don't give. Don't you love it? Have a bouncing check. Yeah, a bouncing check. Cái nhân như vậy này, nhân này là mình phát tâm bố thí, thì mình báo người ta biết tôi bố thí cho thầy mừng dễ sợ, mất ngủ mất ăn luôn. Cái xong rồi đổi ý, không bố thí nữa, thầy quê không thể tưởng được. Là sau này sẽ nghèo cùng dễ sợ lắm. Ok, ông Bước nói là giống như đòi cúng dường thầy xong cái check nó bị bounce, nó không có tiền, không đủ tiền, nó không. Those with various handicaps such as hunchback, crippled, dumb, mute, deaf, retarded or eyeless. Hoặc những cái người tật nguyền. Có thấy bởi cái kinh nó rõ ràng nó tật nguyền là khác nha, xong câm ngọng là khác nha, rồi điếc lác là khác nha, đuôi mù là khác nha. Thành cái tật nguyền sư cô nó như nó đủ hết, chứ còn trong kinh này nó có tật thôi. Chứ chưa phải là câm ngọng. Chẳng đi cà thọt hết là có tật. Thì người đó là tại vì kiếp trước, because former life they seeing a beggar coming to beg, they make grimaces and scowl from displeasure, they utter harsh words or insults, even beating them or whipping them, or saying that they don't believe in giving. Tại kiếp trước thấy người ăn xin tới xin mà mặt nhăn nhó, rất khó chịu, cái miệng thì nói những chữ hằn học, hoặc là chửi người ta, hoặc là quất người ta, hoặc là đánh người ta, nói rằng là họ không tin về cái chuyện bố thí. Okay. Or another cause for that is if you're seeing others practice giving, you cannot rejoice and follow. Mấy khác nữa tế nhị hơn, quý vị cẩn thận. You have to pay attention to these folks.
là mình thấy người ta bố thí mà mình không có tùy hỷ được. When you see others people practice giving and you don't accord with them and rejoice and follow along. Okay? Instead, you criticize and deride them, and thus making donors stop believing in giving. Tại sao rồi không phải như vậy không? Rồi còn có ngược lại, rồi còn chỉ trích người ta và chọc quê người ta nữa. Vì vậy, những cái người đàn na ti khí này, người ta không ngừng tin vào cái việc bố thí. Quả báo rất nặng. Or having shared family assets with others, but be stingy, intentionally use more of one's own share and bent on not giving. Hoặc là mình có một cái phần trong của cái gia đình với người khác, nhưng đều mình rất là kẹo, cố ý mà dùng hơn cái phần của mình, phần chia ra cho mình đó, mình dùng hơn, và nhất là mình không có bố thí. Okay, give. Muốn né cái nạn này, cái nạn này là phải bố thí. You have to avoid this unfortunate class, the poor class, to practice giving. Nói cách khác, mình gặp cái người nghèo khó, mình phải tu bố thí. You have to teach the poor about giving. Okay? This is what we are supposed to do, folks. Cái này là cái đó rất quan trọng. Quý vị nhớ cái chuyện đó. Mình thấy ta nghèo, nếu cái duyên mà tới chín thì kiếm cách khuyến khích người ta bố thí. Remember, when you see the poor, okay, you have to be patient, wait until it's time to teach them to practice giving. We're not talking about giving to Buddhism here. We practice giving, okay? You have to give. Everyone has to give. Tôi không nói về mình phải bố thí cho Phật giáo nghe, hay là cúng dường cho Tam Bảo. Tôi nói mình phải dạy người ta bố thí. Alright. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yeah, sư cô. Thì mình cứ giúp được người ta, mình giúp đâu có sao đâu. Không cần phân biệt. Mình có được, mình giúp được người ta, mình giúp thôi. Ta phân biệt làm gì? Thì nhưng điều người ta muốn chọn người ta sống cuộc đời như vậy thì mình tôn trọng nó, đâu có sao đâu. Mình đâu cần bắt người ta làm khác đâu. Ta thích sống như vậy thì kệ người ta. Mình chịu thôi. Họ làm được được như vậy tại vì họ thấy có lợi họ làm. Họ vẫn chưa hiểu. Đừng có cho thôi. Mình phải cho cho mấy người như vậy, mình phải cho trước chứ. Chứ không mình tới mình nói là trước khi tôi cho này phải nghe tôi nói pháp, nghe lời tôi mới cho. Thì sức mấy mà tôi thèm nhận mình. Nói thôi, khỏi cho đi. Tôi không cảm ơn, tôi không cần đâu. Thành ra những cái trường hợp này, những cái trường hợp đó là mình phải cho người ta cái đã. Rồi từ từ mình có thể dạy người ta sau. Chứ mình không cho người ta không chịu nghe lời mình. Có gì nan giải đâu, vấn đề là họ làm như vậy tại họ làm được thôi, chứ còn họ làm được họ bỏ thôi vậy đâu. Đâu sao đâu.
Cái người giàu ta giúp cái đó chứ, ta cho thường xong ta giúp cách mà ta kiếm công việc cho họ. Thành ra cái đó nó phần cái phiền phức của xã hội chứ, mình công nhận cái chuyện đó. Thì ta mấy nếu mình biết thực sự họ như vậy thì mình đâu cần cho ta làm cái gì. Tại mình cho là tại mình cho để mình trùng cái duyên để người ta sau này ta có cái cơ hội ta học cái pháp để ta cải tạo lại. Còn mình cho, mình biết mà cho người ta chỉ là to để người ta làm bậy thôi thì cho làm cái gì, đâu cần cho. Mình cứ cho cái đã, mình khoan phán xét người ta. Cô đừng có nghĩ là mình biết hơn người ta. Mình đối với mình hiện bây giờ mình chưa có cái trí huệ, thành mình có được cơ hội mình giúp người ta cái đã. Rồi khi mình hiểu hơn á, mình có thể đổi. Đồng ý không? Chứ có đừng nói là tôi phải suy nghĩ trước cái nào mà có lý tôi mới làm, thì cái đó nó còn cái tâm phân biệt nó còn hơi nhiều một tí. Chỉ bố thí được có bố thí cái đã, xong rồi mình hiểu hơn rồi mình nói cái chỗ này chắc mình nên cần bố thí nữa. Cái đó nó hay hơn là mình chọn cái chỗ. Đồng ý không? Từ từ á, đừng hấp tấp, không sao hết đó. Tại vì nó thiệt cái sư cô, cái quan trọng của bố thí chỗ này này là mình tạo cái duyên với người khác. Mặc dầu người ta tầm bậy nữa mình cũng nên cho người ta như thường nữa. Đâu có gì tai hại đâu. Tại sao này mình tạo cái duyên, thuận duyên với người ta, giúp người ta được. Chứ còn mình không có duyên người ta không nợ mình á, thì không cách nào mình giúp người ta được hết á. So she asked, what about the cases where there are a lot of parasites in society, they do nothing, they picking back up all those people, and for example, they go out and beg, and they do nothing productive. Should you give to those people? I said, absolutely yes. You should give to those people. But what if they do nothing good? They beg money from you and they go to the liquor store and buy beer and abuse, abuse your money. Is that a good thing? I said, of course it's not. So what to do? I said, the objective here is, first of all, practice giving when you can. When you present the opportunity to give. Don't discriminate. Okay? And as after you give, then over time you gather information, you realize that maybe this giving here is not productive for that person. It's not really helping that person. Actually, it's causing more harm to that person than helping. Then you can change. Just say, okay, then I don't have to give this anymore because it's not intended to help them, but actually it's harming this person. Okay? So, at our level, we should first learn to practice giving when given the opportunity first. That's the most important thing. And once you have the more information, more knowledge, then you can adjust. You can't simply say, oh, I'm too smart for you. I think you're trying to con me. And so therefore, I'm not going to do anything with you until I know better. Okay? Then it's not the case. It's not appropriate. Any questions? Ai thắc mắc gì không? $11.34. If you're able to give to the less fortunate with great kindness and compassion, nếu vị có thể cho những cái người mà bất hạnh hơn mình với một cái tâm đại từ, đại bi, a humble heart, tâm khiêm nhường, and a smile, với nụ cười, and you can give everywhere with your own hands. Mình có thể tự tay mà cho hết tất cả.
meaning that you keep an impartial mind when you practice giving. Nghĩa là cái tâm mình không phân biệt khi mình bố thí. And arrange for others to do so, hoặc khuyến khích người khác bố thí. Very important, you can leverage. Mình có thể khuyến khích người khác bố thí, là không khác gì mình bố thí hết. Because when you arrange for others to practice giving, you reap the same benefits as if you were giving yourself. This will make the Buddhas very happy. You practice giving like that, the Buddha are extremely pleased with you. Nếu quý vị làm được như vậy thì chư Phật rất là hoan hỷ. Because if you act accordingly, then you plant the seeds for the mindset of a bodhisattva and without discrimination. Tại khi mình làm được như vậy là quý vị trồng nghĩa nhân để mà làm để phát cái tâm Bồ Tát, phát cái tâm bất phân biệt. And this is why it has the same merit and virtues as giving to endless Buddhas. Vì vậy á, thì cái công đức nó giống như không khác gì cho bố thí cho vô tận vị Phật. Okay. So your retribution will have abundance of externals. You lack nothing. You never run short of your needs. Mình đầy đủ, là mình không thiếu gì hết và không bao giờ thiếu thốn gì hết. In the Great Love of the Way Sutra, trong cái đại ái đạo kinh đó, it says, if you have wealth and you do not give, you will end up being destitute life after life. Đại ái đạo kinh nói rằng nếu có giàu có mà không bố thí á, thì trong tương lai á, sẽ bị bần cùng đời đời kiếp kiếp. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes? Is he fixing the thing now? Yeah. He's taking a look right now. Just underneath. Yeah, he's doing. Yeah. Okay. 11:35. Yeah. It says one day you heard the story of the Buddha sacrificing his body to feed the hungry tiger. Another story where he would practice giving away his own wife and his own sons. Okay, so what are those dharmas? Sự thật á là không phải cho vợ không mà cho công chúa với cho hoàng tử nữa. Vợ mình là công chúa, vợ mình là hoàng tử, mà cho họ luôn. I'm saying not only the wife and the sons. Actually, he gave away his wife, who happened to be a queen or a crown princess, and his two sons who are princes because he was from royal blood. Hồi đó là hoàng tử, mà sẵn sàng cho con, cho vợ. Okay, tại sao như vậy? Why is that? It refers to the story of the Shakyamuni Buddha. One time was the third young prince of the royal family. Hồi đó Phật Thích Ca là một cái thái tử hàng thứ ba, trẻ nhất trong cái ba người thái tử trong hoàng tộc. And the three of them were riding their horses in the forest.
Thì trong 3 anh em hoàng tử với nhau đó mới là cưỡi ngựa đi vào rừng chơi. And they talked about the dharma of giving. Họ mới bàn về cái pháp bố thí. And they said that the principle of giving is that you should give and you don't discriminate. Họ nói rằng bố thí là không cần phân biệt. Therefore, you should also give to any living beings even at the risk at the expense of your own life. Thì mới nói là với cái bố thí không phân biệt như vậy là không được phân biệt cái người mình cho, mà nhất là mình về nếu mình cần thiết mình sẵn sàng hy sinh mạng mình để bố thí người ta. Because what else is more precious than your own life in this world? Cái vị nghĩ cho coi, trong cuộc đời này cái gì quan trọng hơn là cái mạng sống của mình? Right? So the ultimate test of giving is you willing to give your own life. Thành ra cái thử thách mà khó khăn trong cái việc bố thí, mình sẵn sàng bố thí cái sinh mạng của mình cho người ta. So all three princes agree that's the utmost form of giving. Thì 3 vị hoàng tử mới đồng ý với nhau, nói là đồng ý cái đó là cái mà cái bố thí tối thượng nhất. And so they rode by a tigress who was starving in the snow. This is in up high in the mountains, the snow, and the tigress has some young cubs who are starving as well. And the tigress is so weak from starvation that she could not even have the energy to go hunting for herself and to feed her cubs. Thì lúc đó họ đang đi ngang, họ cưỡi ngựa đi ngang trên núi á, đi ngang một cái con cọp cái mà rất nghèo, rất đói, mệt lả rồi, không đủ sức để mới đi săn để mà nuôi mình với nuôi mấy con cọp con nữa. And therefore they look at the all princes look at them, yeah, that's right. If we were to practice giving, we probably were willing to sacrifice our life to feed this tigress. That is ultimate form of giving. Thì 3 hoàng tử mới nhìn người cọp cái với cọp mẹ mới nói đúng rồi. Người nào mà thiệt sự muốn tu hành á, mà thiệt sự muốn tu bố thí là phải sẵn sàng thí sinh mạng mình để cho con cọp này nó ăn, để cứu nó, mới gọi là bố thí. And they rode away. All three of them agree and say, yeah, it makes sense. I agree. 3 người đồng ý với nhau, xong cưỡi ngựa đi tiếp. Tức đồng ý trên cái lý thuyết. So they all agreed on the principles. And guess what? Shakyamuni Buddha, the youngest prince, made an excuse. Oh, excuse me, I think I forgot something. Just because I will catch up with you later. Cái ông hoàng tử lúc đó Phật Thích Ca, người hoàng tử thứ 3, người trẻ nhất, có 10 mấy tuổi, 15, 16 tuổi, 13, 14 tuổi, mới xin lỗi, mới viện cái cớ, nói xin hai anh nói, hai anh cứ cái đua ngựa tới tiếp đi, để em có cần chuyện em phải làm một tí, lát tí xíu em sẽ được gặp với mấy anh. Okay, so he turned around and went back to the tigress. Thành trở lại cưỡi ngựa lại gặp con cọp cái đó. The tigress was at the bottom of the ravine. Cọp cái nó ở dưới cái hang, dưới vực thẳm. So Shakyamuni Buddha got off his horse, okay, because it's about giving himself, not the horse, okay. Tại ông hoàng tử mới xuống ngựa, phải nhớ cái này là mình bố thí cái thân mình, nhưng mà bố thí cái thân con ngựa nghe chưa? See, the other princes would just push the horse over the cliff, right? Những hoàng tử khác mà có như dạng như Chinese, chắc là nó một hoàng tử chắc nó cầm con ngựa nó đẩy người, nó đẩy cho con cọp. She's in samadhi. This is the only chance she has to enter samadhi. So this is what Jani's idea of giving. She pushes her horse to feed the tigress.
But the prince is not like that. He got off the horse and he threw himself down the cliff. Thì hoàng tử mới lại xuống ngựa, xong rồi tự mình gieo cái thân mình xuống vực thẳm. Okay? And you know, so he's bouncing like in these movies you see in the movies. His body is bouncing off the cliff. Boom, boom, boom. Thành giống trong cine vậy. Sư cô có cine, mỗi lần mà người ta rớt vực thẳm như vậy, cái thân mình nó đụng vào cái sườn núi, xong nó đụng cái sườn núi, nó bùng nó tưng ra, cũng rớt xuống. Okay? He finally crashed. Right? And guess what happened? Rớt cái chuyện gì xảy ra? You never imagine this. You see, you have to listen to the Buddha stories. You see why it is so detailed. Quý vị phải nghe những cái chuyện của Phật, những cái chuyện sự tích của ngài, nó chi tiết, nó hay, nó lâm ly dễ sợ. So he landed on the flat ground, rớt xuống mặt đất phẳng một cái. Chuyện gì xảy ra? He opened his eyes. He's still not dead yet. Okay, chưa chết. Mới ly kỳ á. Chết là đâu nói, chết là xong rồi, đúng không? Chưa chết. Open your eyes, realize it. Oh, the tigers is still so far away. He's still so far from the tigers. Nên cọp mẹ còn xa nó quá. Okay, you know what he does? Biết làm gì không? He pull himself close. lết cái dùng cái sức cuối cùng mình lết tới trước mặt con cọp để cho nó cắn, cho nó ăn. Dễ sợ. Cái tâm của ngài như vậy đó. Think of how incredible a feat that is, folks. Crazy, right? One word, crazy. Incredible. That power of the mind. Quý vị tưởng tượng cái tâm của ngài, cái mãnh lực của cái tâm lực của ngài nó mạnh chừng nào. Cho thì cho tới nơi tới chốn luôn. Không được chết. See how incredible the story is. When you give, you have to give all the way. Make sure that the tigers get you. You can't say, I'm going to throw myself down the cliff. Okay, I die. I don't want to suffer anymore. Okay? No. He wants to go there and make sure that he got consumed. Can you imagine? Think about it, Randy. By the time he dragged himself near the tigers, chances are that he's probably still alive, isn't it? Quý vị tưởng tượng như vậy, cái tâm ngài dễ sợ như vậy, lết tới trước mặt cái con cọp cái, chắc chắn quý vị, tôi cam đoan quý vị rằng ngài vẫn còn sống như thôi. Con cọp bắt đầu nó cắn vào cái thân ngài. The tiger starts to help herself on his body. Dễ sợ không? Chuyện nó ly kỳ không thể tưởng. Tôi đọc cái chuyện tôi không thể tưởng được. I love that story. Quý vị nghe cái chuyện là ông reo xuống để mà chết xong để nuôi con cọp không? Không có ai biết cái chi tiết là ông phải lết tới để cho con cọp nó cắn vào cái ruột ông đó, mới ăn. Tại ruột là chỗ nó thịt nó mềm nhất. Mà trong nó toàn đồ ăn ngon không nè. What is probably left out in the books, this is my interpretation, Master Yung Huai's interpretation. He lies there, turn around, present his belly to him because that's the biggest fleshy part. So the tigress dug herself into the belly and pull out his belly intestines and all his stomach, where it has all the delicatessens he ate from his royal palace. That is giving. Cô thắc mắc chỗ nào? So, what is that? Is she unclear about?
So she said she heard from the Hindus or the Brahmins who use the story to criticize Buddhism and says the human body is very hard to obtain. How could you simply sacrifice it? You know, to would be a waste of your blessings. It's nonsense. So Buddhism is confused. Cái bên Phật giáo mình là khác. Buddhism is slightly different, folks. The Bodhisattva mindset, cái tâm người Bồ Tát là cái tâm đại bi. The mindset of Bodhisattva is that of great compassion. Okay? Đại bi nghĩa là sao? At that story during the time of the story, I will explain this to you, and I will finish the story for you, the entire story for you to hear. Tôi nói cái này xong tôi kể quý vị hết cái kết thúc của cái câu chuyện này. Quý vị chưa nghe kết thúc phần lớn, quý vị chưa nghe kết thúc cái đoạn cuối câu chuyện đâu. I will tell you the rest of the story because not many of you, probably most of you haven't heard the rest of the story yet. But let me tell you, the Bodhisattva mindset is that of great compassion. Okay? At that point in time, he saw the tigress in dire straits. Lúc đó, tất cả xung quanh đó, thì họ thấy, người hoàng tử nó mới thấy rằng cái con cọp cái nó là con một cái chúng sanh rất đại khổ sở. Not only is the tigress suffering from hunger pangs, không phải là khổ là cái thân mình nó đói, nó cào, nó khổ sở không thể tưởng được, mà còn khổ sở thấy con mình nó còn đau khổ, nó còn đói nữa. He was also watching her own cubs suffering from hunger as well. All right? And then on top of it, she realizes that she's about to die, and if she dies, her cubs will also die as well. Còn phần thứ ba nữa là biết rằng nếu mình chết thì con mình nó cũng sẽ chết luôn nữa. Okay? Cực khổ. So the prince sees that as extreme suffering. Being greatly compassionate, he says, I don't know about anything else. With my compassionate mind, all I care about is to relieve the suffering right here, the best way I can. Okay? Thành ra cái người hoàng tử nó mới nói đó, tôi không cần biết người ta nghĩ sao mà nghĩ. Hiện bây giờ ở chỗ này một cái tụi cọp này tụi nó cực kỳ khổ. Cái tâm đại bi của tôi bắt buộc tôi phải kiếm cách mà giúp nó để bớt khổ. Remember earlier I said if were Janice, because Janice is a smart cookie, she would get off her horse and push her horse off the cliff, right, to feed the tigress. Hồi nãy tôi nói học đệ tử tôi nó khôn lắm, nó có trí huệ, thành nó sẽ xuống ngựa, xong nó dụ ngựa tới cái sườn núi, xong nó đẩy ngựa xuống để cứu con cọp. Cái đó là cái hành động của người có trí huệ. This is the act of someone who is wise, like the Brahmins or Janice. Đây là hành động của người như cô Janice có trí huệ, hoặc là những người đạo Bà La Mốt, đúng không? Cứu vậy đủ rồi, đúng không? This is what the Brahmins advocate would approve of. You agree with that? Cô đồng ý không? Nó có lý hơn. Okay. They say that's why when you're compassionate you need to have wisdom. Okay. That's why. Thì như vậy nó có lý hơn. Để như vậy mình không khổ thì ngược lại mình cứu khổ con cọp. So you succeed in that you relieve the suffering of the tigress, right? But what about the horse suffering? Ngược lại con ngựa nó rớt xuống như vậy nó khổ. Ai giúp nó bây giờ? Vẫn chưa cho. Người này vẫn nghĩ, tôi nghĩ cái người hoàng tử này nghĩ nếu mình đẩy con ngựa xuống thì đúng là mình giúp được con cọp, để con ngựa nó sẽ khổ. Okay? Nó cũng nỡ làm như vậy đó. So this prince says, if I push my horse off the cliff, okay, then it helps the tigress, but it doesn't help my horse. I can't even do this. I cannot bear the thought of putting my horse through this kind of pain itself. Therefore, I'm the only choice left to relieve this tigress suffering. Thành mới biết quyết định rằng mình là cái lý do, cái mà
cái mà có thể duy nhất mà có thể giúp cứu con cọp mà không làm những người khác khổ. Thành mới biết tự chọn mình. Okay. Cái đó là tâm đại bi chứ không phải là cái tâm hồ đồ. So he decided he's the only one who's qualified to relieve tiger's suffering without inflicting pain on others. This arises from great compassion, not from confusion. Đại bi là mình thấy người ta khổ mình chịu không được, mình chịu không nổi, mình phải giúp người ta. Bất cứ gia nào mình giúp đỡ nó khỏi khổ, hoặc là đại bi, tại nó khổ giống như mình khổ. Đại bi là mình không khác gì người ta hết, người ta khổ cũng giống mình khổ. So great compassion, I clarify for great compassion that you and everyone else is of the same substance. So if the tigress is suffering, that means you are suffering as well. So if the horse is suffering, then you are suffering as well. Okay? So we relieve suffering. Any living being suffering, you relieve it. Thành bất cứ chúng sanh nào đang khổ, mình giúp hết. Đó gọi là đại bi. Mình không phân biệt. Okay? Now the rest is story. Cái phần còn lại. Rồi cái phần thứ nhì chắc mình phải tuần sau mình mới giảng được, tại vì hết thì giờ rồi. The rest is story. Because she asked a two-part question. The second part. Lần sau hỏi lại rồi mình nói tiếp bác chuyện đó. Cái phần còn lại cái câu chuyện này. You know, these three princes are very cherished by the king and the queen of the country. Ba vị hoàng tử này rất được cha mẹ, vua cha với là hoàng hậu đó rất là sủng ái, rất cưng. So when the three princes asked for permission to ride their horses, or go on a ride in the horses to the forest, the queen mother says, "Hurry back home, okay? Because don't stay out too late. Because don't want to miss. We're going to wait for you to eat together." Thì hoàng hậu mới nói là các con đi chơi cho vui, nhưng đều đi thì về sớm để mẹ khỏi lo, mẹ chờ cơm chúng con. Does it ring a bell, Lang? Do you ever say that to your children? I'm waiting for you. Okay, let's eat together. Okay, that's what mothers do. That's what she said. And she said she sat there waiting for the crown princes, and all of a sudden she felt like the world caved over. Bỗng nhiên nó ngồi đợi con mình như vậy. Linh tính biết linh tính người mẹ rất là lạ. Nó ngồi đợi bỗng nhiên có cảm tưởng như là cái chuyện gì nó kinh thiên động địa nó xảy ra. Giống như trời đất nó sập tới nơi rồi, nó mới sập xong rồi. Bà hoang mang, bà sợ quá đấy. She says, okay, something is not good. Something is not good here. Make sure you fetch my crown princes, bring them back to me. Ra tay, nghe chuyện này chưa? Ra lệnh cho tùy tùng đi kiếm ba hoàng tử, lập tức rước ba hoàng tử về. Không đợi nữa, sai người đi ra kiếm ba hoàng tử, kéo về, đem về. So she ordered her attendants to go locate the three princes and bring them back home. No more playing. Okay? So they wrote out. They discovered only two princes. They could not find the third one. Thì mới khám phá được hai hoàng tử Anh, người hoàng tử